Chào các bạn, trong video này kênh tin học sẽ hướng dẫn các bạn cách đưa biểu tượng My Computer hay còn gọi là Deep PC ở trên Windows 10 vào thanh Start menu. Mặc định thì ở trong thanh Start menu sẽ không có biểu tượng Windows 10 ở trong này. Để đưa được biểu tượng Windows 10 vào thì các bạn làm như sau. Các bạn bấm chuột phải vào biểu tượng Deep PC, sau đó các bạn bấm và chọn là Bin to Start. Lúc này thì ở trong thanh Start menu của chúng ta đã xuất hiện thêm biểu tượng Deep PC. Để gỡ bỏ biểu tượng Deep PC ở trên thanh Start menu thì các bạn bấm vào Start menu, sau đó các bạn bấm chuột phải vào biểu tượng Deep PC, sau đó các bạn chọn là Unpin from Start. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video, chúc các bạn thành công.